Tiếp tục liên quan đến cuộc đối đầu với phương Tây, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga vừa tuyên bố họ không có ý định leo thang đe dọa hạt nhân, nhưng các quốc gia khác cũng không nên thử thách lòng kiên nhẫn có giới hạn của Moscow. Trong khi đó, Tổng thống Putin nói rằng Nga sẽ sớm tăng tốc sản xuất hàng loạt máy bay không người lái để phục vụ mục đích quân sự lẫn dân sự. Ở phía bên kia, chỉ huy tiểu đoàn Azov nói Kiev nên chiếm vài thị trấn của Nga để tạo đòn bẩy và gây áp lực. Về chiến dịch phản công của Ukraine, một vị tướng của Mỹ nói rằng chiến dịch này có khả năng thành công không nhỏ, dù Nga vẫn duy trì tiềm lực khổng lồ. Một tiếng nói khác từ Mỹ là Thống đốc Florida, ứng viên tiềm năng cho cuộc chạy đua vào Nhà Trắng 2024, đã đề xuất hai bên nên đàm phán tiến tới hòa bình. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Chủ tịch Tập Cận Bình nói với ông Zelensky rằng Trung Quốc sẽ không đổ thêm dầu vào lửa ở Ukraine. Đức có thể giới hạn xuất khẩu nguyên liệu chip sang Trung Quốc. Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Trung hội đàm giữa căng thẳng biên giới. Hàn Quốc xem trọng hợp tác với Nhật để đối phó Triều Tiên. Kinh tế Sri Lanka có thể chỉ giảm 2% trong năm 2023. Hạn hán và nắng nóng tiếp tục hoành hành ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 27 tháng 4 cho biết, nước này không có ý định leo thang đe dọa hạt nhân trong cuộc đối đầu với phương Tây. Nhưng các nước khác cũng không nên thử thách sự kiên nhẫn có giới hạn của Moscow. Bình luận được đưa ra sau một loạt cảnh báo của các quan chức cấp cao Nga, bao gồm cả Tổng thống Vladimir Putin, rằng sự hỗ trợ quân sự của phương Tây cho Ukraine đang làm tăng nguy cơ xảy ra xung đột hạt nhân. Bà Zakharova nói trong cuộc họp báo thường kỳ, chúng tôi sẽ làm mọi cách để ngăn chặn sự phát triển các kịch bản tồi tệ nhất, nhưng không phải với cái giá là xâm phạm lợi ích sống còn. Tôi không khuyên bất kỳ ai nghi ngờ quyết tâm và thử thách lòng kiên nhẫn của chúng tôi. Thời gian qua, Nga đã chỉ trích mạnh mẽ cung cấp vũ khí của phương Tây cho Ukraine, cũng như mở rộng liên minh quân sự NATO đến gần biên giới nước này. Phần Lan, nước có chung đường biên giới dài với Nga, tháng này đã trở thành thành viên thứ 31, trong khi bản thân Ukraine cũng mong muốn gia nhập, dù vấp phải sự phản đối của một số quốc gia. Bà Zakharova nói tiếp, Mỹ tiếp tục xâm phạm các lợi ích cơ bản của chúng tôi, cố tình tạo ra rủi ro và gây nguy hiểm trong cuộc đối đầu với Nga. Cựu Tổng thống Dmitry Medvedev, một đồng minh thân cận của Tổng thống Putin, hồi đầu tuần này nói rằng nhân loại rất có thể đang trên bờ vực của một cuộc chiến tranh thế giới mới. Nga coi cuộc chiến kéo dài 14 tháng ở Ukraine, hay còn gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt, như một trận sống còn với phương Tây, vốn đầy hiếu chiến và kiêu ngạo, đồng thời tuyên bố rằng Nga sẽ sử dụng mọi phương tiện sẵn có để tự bảo vệ mình trước bất kỳ kẻ thù xâm lược nào. Hoa Kỳ và các đồng minh lên án cuộc chiến của Nga, gọi đó là phong cách đế quốc. Ukraine thề sẽ chiến đấu cho đến khi toàn bộ quân đội Nga rút khỏi lãnh thổ, và nói rằng ngôn từ của Nga về chiến tranh hạt nhân là nhằm đe dọa phương Tây phải cắt giảm viện trợ quân sự. Tổng thống Vladimir Putin mới đây cho biết, ngành công nghiệp máy bay không người lái của Nga có thể sớm đạt giá trị 1.000 tỷ rúp, tương đương 12,25 tỷ USD, sau khi kế hoạch thúc đẩy sản xuất số lượng lớn được thực hiện, chủ yếu do tính linh hoạt của phương tiện này. Cuối năm ngoái, Tổng thống Putin nói Nga phải tăng số lượng máy bay không người lái và tạo cơ sở hạ tầng để chúng được sử dụng rộng rãi trong ứng dụng quân sự lẫn dân sự. Lãnh đạo Điện Kremlin thông tin, ông và các giám đốc điều hành liên quan đến sản xuất máy bay không người lái đã xem xét số liệu cho thấy ngành này trong tương lai gần có thể trị giá hơn 6.000 tỷ đô la. Mọi người đều đồng ý rằng đây là một ước tính rất thận trọng. Tổng thống Putin năm 2022 đã ra lệnh xây dựng chiến lược phát triển máy bay không người lái đến năm 2030. Phó Thủ tướng thứ nhất Andrei Belosov nói tại một cuộc họp rằng kế hoạch sẽ sẵn sàng trước ngày 1 tháng 7, dự tính đến cuối năm 2026, Nga sẽ có thể sản xuất 18.000 máy bay không người lái mỗi năm. Tổng thống Putin gần đây đã đi tham quan một khu công nghiệp ở Moscow, nơi được thiết kế đặc biệt để sản xuất máy bay không người lái, nói rằng UAV có thể ứng dụng trong hầu hết mọi khía cạnh của nền kinh tế. Mặc dù Nga đã sản xuất một số máy bay không người lái, nhưng chúng không quá tiên tiến, và Moscow dùng máy bay không người lái Shahed do Iran sản xuất để tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong bài phát biểu trên truyền hình mới đây, một giám đốc điều hành cho biết máy bay không người lái sẽ đặc biệt hữu ích cho nông dân,
Tổng thống Putin gợi ý Bộ Nông nghiệp Liên bang nên lưu ý vấn đề này. Theo Washington Post, chỉ huy tạm thời của tiểu đoàn Azov nói rằng Kiev nên chiếm một số thị trấn của Nga và sử dụng chúng để gây áp lực lên Moscow. Chỉ huy của đơn vị gây tranh cãi tiểu đoàn Azov, ông Bogdan Grotevich, đã nói về cuộc phản công mùa xuân của Ukraine. Ông đề cập đến kinh nghiệm của các chiến binh Chechnya vào giữa những năm 1990, những người đã áp dụng chiến lược chiếm các thị trấn nhỏ của Nga để sử dụng làm đòn bẩy nhằm khôi phục quyền kiểm soát của các khu vực do Nga nắm giữ. Chiến binh Ukraine khẳng định đất nước của ông có thể làm điều tương tự. Bên cạnh đó, bài báo của Washington Post ghi nhận mong muốn của quyền chỉ huy Grotevich và các lãnh đạo Azov khác về việc trao đổi tù nhân nhiều hơn giữa Nga và Ukraine, để các thành viên bị bắt của đơn vị có thể được trao trả. Bản thân ông Grotevich đã bị Nga giam giữ vài tháng sau khi cùng các chiến binh Azov khác ra đầu hàng tại thành phố Mariupol vào mùa hè năm ngoái. Tiếp đó, ông Grotevich được trả tự do trong một cuộc hoán đổi tù nhân do Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian vào tháng 9 năm ngoái. Ông Grotevich nói thêm, tôi rút ra kết luận, cách nhanh nhất để giải phóng tù nhân của chúng tôi là bắt thêm binh lính Nga làm tù binh, và cách khép lại cuộc xung đột này là Ukraine giành chiến thắng. Moscow của tiểu đoàn Azov ban đầu được thành lập vào năm 2014 và các tổ chức kế nhiệm là phần tử cực đoan. Đơn vị Azov đã được sát nhập vào lực lượng vệ binh quốc gia Ukraine, hiện đã trở thành một trong 9 lữ đoàn cận vệ tấn công tình nguyện của đất nước. Theo Washington Post, đơn vị Azov tai tiếng của Ukraine đang hy vọng tuyển mộ được 6.500 chiến binh mới để phục hồi sức mạnh, chuẩn bị trận đánh lớn kế tiếp với Nga. Cuộc phản công mùa xuân được đánh giá là rất quan trọng khi Ukraine muốn chứng minh họ có thể cầm cự trước Nga và vẫn xứng đáng nhận được sự hỗ trợ từ đồng minh phương Tây, vốn đã đổ vũ khí trị giá hàng nghìn tỷ đô la vào cuộc chiến. Các quan chức ở Moscow và Kiev chưa bình luận về bài phỏng vấn chỉ huy Azov được báo Mỹ đăng tải. Nga nhiều lần cảnh báo sẽ đáp trả thích đáng nếu lãnh thổ nước này bị tấn công. Sputnik News ngày 26 tháng 4 đưa tin, Nga đang điều tra tội ác liên quan đến một nhóm lính đánh thuê người Pháp ở Ukraine. Ủy ban điều tra Nga ngày 26 tháng 4 viết trên Telegram rằng cơ quan sẽ điều tra tội ác của lính đánh thuê Pháp chống lại tù nhân chiến tranh Nga. Ủy ban điều tra Nga sẽ xem xét tất cả hoàn cảnh xung quanh sự việc để bắt những ai phạm tội phải chịu trách nhiệm. Theo Sputnik News, Nga cho rằng lính đánh thuê Pháp gây tội ác khi chiến đấu trong tiểu đoàn Azov của Ukraine. Một lính đánh thuê bị cáo buộc bắn hạ 3 tù nhân Nga. Kiev và Paris chưa lên tiếng về vụ việc trên. Tướng Christopher Cavoli, tư lệnh lực lượng Mỹ ở châu Âu, ngày 26 tháng 4 nói trước một ủy ban quốc hội Mỹ rằng người Ukraine đang ở vị thế tốt để phản công chống lại quân Nga. Theo mô hình mà chúng tôi đang rất cẩn trọng thực hiện cùng với Ukraine, họ đang ở vị thế tốt. Ông Cavoli nói, vị tướng cho biết thêm, Mỹ giúp Ukraine lên kế hoạch cho một kịch bản tiến hành đòn tấn công bất ngờ. Dĩ nhiên, việc lựa chọn phương án nào là do Kiev quyết định. Ông Cavoli cũng nói, lực lượng bộ binh Nga hiện nay lớn hơn so với giai đoạn đầu xung đột, mặc dù Moscow cũng tổn thất nặng về nhân mạng khi tấn công Ukraine. Lực lượng bộ binh Nga hiện suy yếu do xung đột, nhưng có quy mô lớn hơn lúc mới giao tranh, ông Cavoli nói trước Ủy ban Quân vụ Hạ viện Mỹ. Bên cạnh bộ binh, ông Cavoli cho biết Nga còn rất nhiều phương án lựa chọn. Theo ông, không quân Nga thiệt hại rất ít, chỉ mất 80 máy bay. Họ vẫn còn 1.000 tiêm kích chưa sử dụng. Vì vậy, Nga còn rất nhiều sức mạnh dù các lực lượng chiến đấu thông thường có thể sử dụng phối hợp. Ông Cavoli nêu quan điểm. Mới đây, trả lời phỏng vấn báo Nikkei Asia của Nhật Bản, Thống đốc Florida Ron DeSantis đã kêu gọi ngừng bắn ở Ukraine. Ông nói, mọi người đều có lợi khi cố gắng đạt được thỏa thuận về một khu vực ngừng bắn. Không ai muốn kết cục giống như trận chiến Verdun, chỉ có thương vong kinh hoàng, chi phí lớn và một kết quả bế tắc. Ông DeSantis đề cập đến trận chiến dài nhất trong Thế chiến thứ nhất với khoảng 700.000 người thiệt mạng. Ý tưởng ngừng bắn đã luôn bị phía Kiev gạt bỏ. Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng lệnh ngừng bắn sẽ chỉ cho phép Nga tập hợp lại lực lượng và khiến cuộc chiến kéo dài hơn. Trong kế hoạch hòa bình gồm 10 điểm được trình bày vào tháng 11 năm ngoái tại hội nghị thượng đỉnh G20, Tổng thống Zelensky cho rằng việc khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine là điều kiện tiên quyết cho hòa bình, nhấn mạnh điều đó không phụ thuộc vào đàm phán. Điện Kremlin bày tỏ sẵn sàng đối thoại nhưng không nhìn thấy thiện chí từ nước hàng xóm. Trong cuộc điện đàm đầu tiên giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, lãnh đạo Trung Quốc nói rằng bây giờ là thời điểm để giải quyết cuộc khủng hoảng.
Theo Tân Hoa Xã, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 26 tháng 4 đã trấn an Tổng thống Volodymyr Zelensky rằng Bắc Kinh sẽ không đổ thêm dầu vào lửa trong cuộc chiến ở Ukraine và khẳng định thời điểm đã chín mùi để giải quyết cuộc khủng hoảng về mặt chính trị. Politico nhận xét, dù Chủ tịch Trung Quốc không đề cập đến những lo ngại của phương Tây rằng Trung Quốc có thể cung cấp vũ khí cho Nga, nhưng phát biểu của ông có thể xem như tín hiệu cho thấy Bắc Kinh sẽ không hỗ trợ quân sự trực tiếp cho Moscow. Chủ tịch Tập Cận Bình đã lần đầu tiên điện đàm với Tổng thống Zelensky sau hơn 400 ngày bùng nổ xung đột Đông Âu. Lãnh đạo Trung Quốc đề nghị Kiev nên theo đuổi giải pháp chính trị, thông qua đối thoại để mang lại hòa bình cho châu lục. Suốt nhiều tháng, dù phía Kiev mong muốn đối thoại với nhà lãnh đạo Trung Quốc, nhưng đến ngày 26 tháng 4 cuộc điện đàm mới tiến hành. Theo Politico, các nhà phân tích và nhà ngoại giao cho rằng cuộc gọi hôm 26 tháng 4 kéo dài khoảng 1 giờ, có thể xoa dịu căng thẳng giữa Trung Quốc và phương Tây liên quan lập trường của Bắc Kinh trong cuộc khủng hoảng Ukraine. Theo cách nói của ông Zelensky, cuộc điện đàm với Chủ tịch Tập Cận Bình đóng vai trò là động lực mạnh mẽ cho mối quan hệ song phương giữa hai nước. Ông Zelensky viết trên Twitter, "Tôi đã có một cuộc điện đàm dài và đầy ý nghĩa với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tôi tin rằng cuộc gọi này cũng như việc bổ nhiệm đại sứ Ukraine tại Trung Quốc sẽ tạo động lực mạnh mẽ cho sự phát triển quan hệ song phương." Trong một tuyên bố đầy đủ hơn, Tổng thống Zelensky nói, trong cuộc điện đàm, ông nhận thấy nội dung được chú ý đặc biệt là những cách thức hợp tác khả thi để thiết lập một nền hòa bình công bằng và bền vững cho Ukraine. Không thể có hòa bình nếu đánh đổi bằng cách thỏa hiệp về lãnh thổ. Sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine phải được khôi phục trong phạm vi biên giới như năm 1991, Tổng thống Ukraine khẳng định. Không ai muốn hòa bình hơn người dân Ukraine. Chúng tôi đang ở trên mảnh đất của mình và chiến đấu cho tương lai của mình, thực hiện quyền tự vệ. Hòa bình phải công bằng và bền vững dựa trên các nguyên tắc của luật pháp quốc tế và tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc, ông Zelensky nói. Về phía Trung Quốc, Tân Hoa Xã cho biết, trong cuộc thảo luận, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc không tạo ra cũng không phải là một bên trong cuộc khủng hoảng Ukraine, là một thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và là một cường quốc có trách nhiệm. Chúng tôi sẽ không khoanh tay đứng nhìn, chúng tôi sẽ không đổ thêm dầu vào lửa và trên hết chúng tôi sẽ không trục lợi từ việc này. Đức có thể hạn chế xuất khẩu hóa chất sang Trung Quốc nếu chúng được sử dụng để sản xuất chip, như một phần trong nỗ lực của Berlin nhằm giảm mức độ gắn kết kinh tế với siêu cường châu Á, Bloomberg đưa tin vào ngày 27 tháng 4. Động thái này vẫn đang trong giai đoạn thảo luận ban đầu, nhưng các quan chức tham gia đàm phán nhận thức được rằng một bước đi như vậy có thể làm tổn hại đến làm ăn kinh doanh với đất nước tỷ dân. Không có xác định từ các bộ của chính phủ Đức về báo cáo của Bloomberg, trong khi Đại sứ quán Trung Quốc tại Berlin cũng không trả lời yêu cầu bình luận. Nếu được thực thi, đây sẽ là bước đi mới nhất của Đức nhằm xem xét lại quan hệ với Trung Quốc. Chính phủ liên minh của Thủ tướng Olaf Scholz đang thúc đẩy tiếp cận thị trường một cách công bằng hơn, mở rộng buôn bán với đối tác thương mại lớn nhất của mình, nhưng cũng ngày càng cảnh giác với Trung Quốc như một đối thủ chiến lược. Merck KGaA và Bayer, hai công ty hóa chất lớn của Đức, có thể bị ảnh hưởng bởi các hạn chế nếu được thực thi. Cổ phiếu Merck KGaA giảm 0,5% sau báo cáo. Nếu Đức thực thi các hạn chế, nước này sẽ theo sau nhiều quốc gia nhằm ngắt Trung Quốc khỏi nguồn cung sản xuất chip. Hà Lan, quê hương của các nhà sản xuất thiết bị bán dẫn như ASM International và ASML Holding, tháng trước đã đưa ra kế hoạch hạn chế hơn nữa xuất khẩu công nghệ bán dẫn để củng cố an ninh quốc gia. Tất nhiên, họ cũng tham gia vào nỗ lực của Hoa Kỳ nhằm hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc. Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck hồi tháng 3 gợi ý rằng Berlin có thể áp đặt các hạn chế xuất khẩu sang Trung Quốc để ngăn Đức mất đi lợi thế công nghệ. Chính phủ của Thủ tướng Scholz đang soạn thảo một tài liệu chiến lược về Trung Quốc, dự kiến sẽ được tung ra vào cuối năm nay. Đức và Liên minh châu Âu nói chung đang nỗ lực nhằm sản xuất chip nhiều hơn bằng cách đưa ra các khoản trợ cấp. Nhà sản xuất chip Đài Loan TSMC, công ty lớn nhất thế giới, đang đàm phán để mở xưởng sản xuất đầu tiên tại châu Âu, trong khi nhà sản xuất chip Intel Corp của Mỹ năm ngoái tuyên bố họ đã chọn thị trấn Magdeburg của Đức để làm địa điểm cho tổ hợp sản xuất chip khổng lồ trị giá 17 tỷ euro. Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ hôm 27 tháng 4 nói với người đồng cấp Trung Quốc rằng mối quan hệ song phương được cải thiện hay không phụ thuộc vào hòa bình và yên tĩnh tại biên giới. Mối quan hệ giữa hai cường quốc châu Á sở hữu vũ khí hạt nhân đã xấu đi kể từ giữa năm 2020, khi quân đội Trung Quốc và Ấn Độ đụng độ ở biên giới tranh chấp trên dãy Himalaya, khiến 24 người thiệt mạng, trong đó có 20 quân nhân Ấn Độ. Tình hình lắng dịu sau các cuộc đàm phán quân sự và ngoại giao, nhưng đối đầu vẫn tiếp diễn dọc theo biên giới dài 3.800 km. Rajnath Singh nhấn mạnh quan điểm của họ trong cuộc gặp với người đồng cấp Trung Quốc Lý Thường Phúc ở thủ đô New Delhi. Ông Singh nói, chúng tôi đã truyền đạt rõ ràng rằng
sự phát triển mối quan hệ giữa Ấn Độ và Trung Quốc dựa trên nền tảng là hòa bình và yên ổn ở biên giới. Việc vi phạm các thỏa thuận sẽ làm xói mòn toàn bộ nền tảng của quan hệ song phương. Ấn Độ những năm qua thường xuyên cáo buộc quân đội Trung Quốc xâm nhập lãnh thổ của họ bất hợp pháp, vi phạm thỏa thuận đã ký vào những năm 1990. Trung Quốc chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về cuộc gặp. Hai nguồn tin của Ấn Độ nói rằng Trung Quốc muốn thúc đẩy hợp tác giữa quân đội hai nước, nhưng được Ấn Độ trả lời điều đó chỉ xảy ra nếu có sự yên bình ở biên giới. Hai bộ trưởng gặp nhau trước cuộc họp cấp bộ trưởng quốc phòng của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO tại New Delhi. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa bộ trưởng quốc phòng hai nước kể từ tháng 9 năm 2020, khi họ hội đàm bên lề cuộc họp SOC tại Moscow. Đây cũng là chuyến thăm đầu tiên của một bộ trưởng quốc phòng Trung Quốc tới Ấn Độ kể từ khi bạo lực ở dãy Himalaya diễn ra vào tháng 5 năm 2020. Hàn Quốc xem trọng hợp tác với Nhật để đối phó Triều Tiên. Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm 27 tháng 4 nói với các nhà lập pháp Mỹ rằng cần tăng tốc hợp tác ba bên với Nhật Bản và Hoa Kỳ để chống lại mối đe dọa hạt nhân ngày càng tăng từ Triều Tiên, đồng thời nói thế giới không được ngại thúc đẩy tự do ở miền Bắc vĩ tuyến 38. Ông Yoon, vào ngày thứ Tư của chuyến thăm cấp nhà nước đến Hoa Kỳ để kỷ niệm 70 năm liên minh Mỹ-Hàn, cũng tuyên bố Hàn Quốc sẽ tích cực làm việc để bảo vệ quyền tự do của người dân Ukraine và ủng hộ các nỗ lực tái thiết. Ông Yoon được các thành viên Hạ viện và Thượng viện hoan nghênh nhiệt liệt trong căn phòng chật ních người đến nghe. Ông Yoon đã vinh danh sự hy sinh của binh sĩ Hoa Kỳ để bảo vệ Hàn Quốc trong chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Ông nói, Hàn Quốc không bao giờ quên những anh hùng nước Mỹ đã chiến đấu cùng chúng tôi để bảo vệ tự do. Hôm 26 tháng 4, ông Yoon gặp Tổng thống Joe Biden tại Nhà Trắng. Washington cam kết cung cấp cho Hàn Quốc cái nhìn chi tiết hơn về kế hoạch hạt nhân nếu có bất kỳ cuộc xung đột nào với Triều Tiên, trong bối cảnh lo ngại về kho tên lửa ngày càng tăng của Bình Nhưỡng. Ông Yoon nói với Quốc hội Mỹ rằng liên minh phải đoàn kết để ngăn chặn hành vi liều lĩnh của Triều Tiên. Ông đồng thời nhấn mạnh Hàn Quốc muốn nối lại quan hệ với nước láng giềng Nhật Bản sau nhiều năm căng thẳng. Ông Yoon trở thành nhà lãnh đạo thứ 7 của Hàn Quốc phát biểu trước Quốc hội Mỹ. Điều này nhấn mạnh mối quan hệ chặt chẽ giữa Seoul và Washington. Những bài phát biểu trước Quốc hội như vậy thường dành cho các đồng minh thân cận hoặc các nhân vật lớn trên thế giới. Bài phát biểu cuối cùng như thế này là của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vào tháng 12 năm 2022. Tổng thống Yoon lên án cuộc chiến của Nga ở Ukraine là vi phạm luật pháp quốc tế. Hàn Quốc cam kết sẽ giúp Ukraine giống như các nền dân chủ đã giúp Seoul trong chiến tranh Triều Tiên. Kinh tế Sri Lanka có thể chỉ giảm 2% vào năm 2023. Ngân hàng Trung ương nước này cho biết như vậy trong một báo cáo thường niên hôm 27 tháng 4, khi quốc gia Nam Á vẫn đang vật lộn để thoát khỏi cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ. Sau sụt giảm của năm 2023, Ngân hàng Trung ương Sri Lanka dự báo nền kinh tế sẽ tăng trưởng 3,3% vào năm 2024. Kinh tế Sri Lanka đã giảm 7,8% trong năm 2022, khi bị chi phối bởi bất ổn chính trị, lạm phát tăng và đồng nội tệ mất giá, khiến dự trữ ngoại hối cạn kiệt. Con số của Ngân hàng Trung ương Sri Lanka đưa ra cho năm 2023 là quan hơn mức giảm 3,1% mà Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự đoán. Tổ chức này đã hoàn tất gói cứu trợ trị giá 3 tỷ USD cho hòn đảo vào tháng trước. Ngân hàng Thế giới thì ước tính kinh tế Sri Lanka sẽ giảm 4,3% trong năm 2023. Ông Oded Hans Jonas, chuyên gia kinh tế của CAL Group nói, nền kinh tế Sri Lanka đang dần ổn định kể từ giữa năm 2022. Sự thiếu hụt nhiên liệu kéo dài và lạm phát đang dần được đảo ngược. Sự phục hồi từ các lĩnh vực như du lịch có thể tốt hơn dự kiến và nhu cầu của người tiêu dùng cũng đang tăng lên. Sri Lanka, quốc gia đã vỡ nợ hơn một năm trước, hiện đang đàm phán về việc trả nợ với những bên cho vay. Hòn đảo này hy vọng sẽ hoàn thành quá trình tái cơ cấu nợ kịp thời trước tháng 9 năm nay khi IMF xem xét có tiếp tục hỗ trợ nữa hay không. Cư dân của một thị trấn ở miền nam Tây Ban Nha đã tập trung tại quảng trường để lấy nước uống khi những vùng rộng lớn khác của bán đảo Iperia tiếp tục chứng kiến thời tiết nắng nóng trái mùa, làm trầm trọng thêm tình trạng hạn hán. Các nhà khí tượng học thông báo nhiệt độ sẽ đạt 40 độ C ở nhiều khu vực của Tây Ban Nha trong tuần này. Theo chính quyền vùng Andalusia, khoảng 80.000 người sống ở Alcalá-de-Henares và 27 ngôi làng khác ở tỉnh Cordoba phải phụ thuộc vào việc vận chuyển nước uống bằng xe tải từ nơi khác đến vì hạn hán làm cạn kiệt hồ chứa gần đó. Một cư dân vùng Andalusia nói, tôi chưa bao giờ trải nghiệm điều này trước đây. Những lần trước chúng tôi vẫn có nước máy vài giờ mỗi ngày, chưa bao giờ phải mang chai đi đựng như hiện nay.
Các hồ chứa của Tây Ban Nha đang ở mức trung bình 50% công suất, nhưng đã giảm còn 25% ở Andalusia và Đông Bắc Catalonia. Nước ở dãy núi Sierra Boyera cũng cạn kiệt. Lần đầu tiên sau 40 năm một hồ chứa ở Cordoba gặp tình huống này. Thị trưởng Ansara Sechab, ông Jose Luis Camera nói, chúng tôi được cấp nước qua những cách không như trước đây. Mọi người khá khó chịu. Điều này phản ánh tình trạng bấp bênh và rủi ro khi nhân loại đối mặt với biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng. Ở nước láng giềng Bồ Đào Nha, nhiệt độ cũng cao bất thường khi tiếp cận 40 độ C. Nhà chức trách tuyên bố 3 đô thị ở phía nam Algarve có nguy cơ cháy rừng cao nhất. Một du khách Mỹ tên Brad Tepoli nói với báo chí tại thủ đô Lisbon, chúng tôi vừa đến ngày hôm nay khi xem dự báo thời tiết có vẻ ổn nhưng không ngờ lại nóng như vậy. Trong khi đó, nhà chức trách ở Pháp cho biết sẽ điều quân đội và máy bay chở nước luôn trong trạng thái sẵn sàng hành động nếu các đám cháy rừng diễn ra. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.